Có một thời, vàng là ngôn ngữ của quyền lực. Rồi vàng được thay thế bằng giấy, giấy được bảo chứng bởi các thể chế và tiền trở thành những con số vận động trong hệ thống tài chính toàn cầu. Nhưng lịch sử chưa bao giờ nói rằng một trật tự tồn tại mãi mãi. Sự thay đổi của một đồng tiền thống trị thường không xảy ra trong một đêm. Nó bắt đầu từ thương mại, công nghệ, địa chính trị, hạ tầng tài chính và sâu xa nhất là niềm tin. Vì vậy, câu hỏi lớn của thời đại không chỉ là đồng tiền nào sẽ thay thế USD, mà là nhân loại đang tiến tới một hình thái mới nào của giá trị, niềm tin và quyền lực. Các nhà sử học nhìn thấy những chu kỳ, các nhà kinh tế nhìn thấy sự dịch chuyển của vốn, các nhà khoa học máy tính nhìn thấy một nền kinh tế ngày càng được vận hành bằng dữ liệu và thuật toán. Các triết gia nhìn thấy một câu hỏi cổ xưa đang trở lại: giá trị thực sự đến từ đâu? Và rồi AI xuất hiện, nó có thể xử lý hàng tỷ dữ liệu, nhận ra những mô hình mà con người khó nhìn thấy và tối ưu hóa những hệ thống khổng lồ. Nhưng càng tiến xa, một nghịch lý càng hiện rõ. AI có thể tính giá của gần như mọi thứ, nhưng giá không phải là giá trị. Một ngôi sao, một giọt nước giữa sa mạc hay một khoảnh khắc của sự sống có thể không có giá, nhưng lại vô giá. Một nền văn minh có thể sở hữu trí tuệ nhân tạo mạnh nhất lịch sử, nhưng vẫn không biết mình đang đi về đâu. Trong dòng chuyển hóa ấy, Bitcoin xuất hiện như một thí nghiệm đặc biệt của thời đại kỹ thuật số. Liệu tiền có thể tồn tại mà không cần một trung tâm duy nhất để xác nhận và kiểm soát? Bitcoin không chỉ đặt câu hỏi về giá của một tài sản. Ở tầng sâu hơn, nó đặt lại câu hỏi về niềm tin. Nếu tiền truyền thống dựa phần lớn vào niềm tin đối với thể chế, pháp luật, ngân hàng trung ương và hệ thống tài chính, Bitcoin thử nghiệm một dạng niềm tin khác: mật mã học và quy tắc giao thức, sự khan hiếm được lập trình và sự đồng thuận của mạng lưới. Điều quan trọng không phải Bitcoin chắc chắn sẽ thay thế USD. Điều quan trọng là nó mở ra một câu hỏi mới. Liệu niềm tin của một nền văn minh có thể được kiến tạo không chỉ bằng quyền lực và thể chế, mà còn bằng toán học, mã nguồn và mạng lưới? Từ đó, blockchain mở rộng câu hỏi từ tiền sang hạ tầng của giá trị. Quyền sở hữu có thể được số hóa, tài sản có thể được token hóa, hợp đồng có thể được lập trình. Giá trị có thể di chuyển xuyên biên giới trên những mạng lưới mới. Nhưng chính tại đây lại xuất hiện câu hỏi sâu hơn. Khi tiền có thể được lập trình, ai sẽ lập trình mục đích của nền kinh tế? Bởi công nghệ có thể thay đổi cách giá trị được tạo ra, lưu trữ, xác thực và truyền đi, nhưng không tự quyết định điều gì đáng được coi là giá trị. Bitcoin có thể đặt lại vấn đề về sự khan hiếm, blockchain có thể tái cấu trúc niềm tin. AI có thể khuếch đại trí thông minh. Nhưng nếu trí thông minh tăng lên mà lòng tham cũng tăng lên, công nghệ chỉ làm cho lòng tham mạnh hơn. Công nghệ có thể thay đổi cách giá trị được truyền đi, chỉ ý thức mới quyết định giá trị nào đáng được truyền đi. Và rồi cuộc cách mạng lượng tử xuất hiện ở đường chân trời. Nó mở ra những cách tiếp cận mới đối với tính toán, xác suất và thông tin, buộc con người nhìn sâu hơn vào một thực tại phức tạp hơn trực giác cổ điển. Không nên biến vật lý lượng tử thành bằng chứng cho tâm linh, nhưng nó tạo ra một sự cộng hưởng đáng suy ngẫm. Thế giới sâu nhất không đơn giản chỉ là những vật thể cô lập, mà còn được mô tả bằng quan hệ, thông tin, trạng thái và tương tác. Ở đây, tư tưởng của phương Đông trở nên đặc biệt sâu sắc. Kinh dịch nhìn thế giới như một quá trình biến dịch không ngừng. Âm chuyển thành dương, thịnh chuyển thành suy, suy mở đường cho thịnh. Đạo đức kinh nhắc rằng nước mềm nhưng có thể xuyên qua đá, cái tưởng như yếu đôi khi lại bền hơn cái tưởng như mạnh. Những tư tưởng ấy không phải lời tiên tri về Bitcoin, blockchain, AI hay lượng tử. Nhưng chúng gợi ra một nguyên lý vượt thời gian. Mọi hình thái đều có thời của nó. Khi một hình thái đạt đến giới hạn, sự chuyển hóa đã bắt đầu. Thiên văn học cho chúng ta thấy quy luật ấy ở quy mô vĩ đại hơn. Các ngôi sao sinh ra rồi chết đi. Các thiên hà hình thành rồi va chạm. Những nguyên tố tạo nên cơ thể con người từng được rèn trong lòng những ngôi sao cổ đại. Vũ trụ vận hành bằng chuyển hóa. Nền văn minh cũng vậy. Từ vàng sang giấy, từ giấy sang tín dụng, từ tín dụng sang dữ liệu, từ dữ liệu sang tài sản số. Mỗi bước chuyển đều là sự thay đổi trong cách con người tổ chức niềm tin. Điều đó không có nghĩa USD chắc chắn sụp đổ, Bitcoin chắc chắn thay thế tiền pháp định, blockchain chắc chắn thay thế ngân hàng, hay lượng tử chắc chắn thay thế máy tính hiện tại. Các hệ thống cũ có thể tiếp tục tồn tại trong khi những hệ thống mới phát triển song song. USD có thể vẫn giữ vai trò quan trọng.
Bitcoin có thể trở thành một phần của hệ thống tiền tệ tương lai. Blockchain có thể trở thành một lớp hạ tầng mới của tài chính. AI có thể trở thành lớp trí tuệ vận hành trên những hệ thống ấy. Công nghệ lượng tử có thể mở rộng thêm giới hạn của tính toán. Tương lai có thể không phải là cuộc chiến trong đó một công nghệ tiêu diệt công nghệ khác, mà là sự kết hợp của nhiều công nghệ và nhiều dạng niềm tin trong một kiến trúc mới của nền văn minh. Nhưng khi những năng lực ấy cùng xuất hiện, câu hỏi lớn nhất lại không nằm ở công nghệ, nó nằm ở con người. Khi máy móc ngày càng thông minh, điều gì còn làm nên giá trị của con người? Khi blockchain có thể xác thực, con người thực sự tin vào điều gì? Khi Bitcoin đặt lại câu hỏi về tiền, tiền đang phục vụ sự sống hay sự sống đang phục vụ tiền? Khi AI có thể mô phỏng trí tuệ thực sự là gì? Đó chính là nơi triết học tỉnh thức gặp thời đại trí tuệ nhân tạo. Vấn đề lớn nhất của nhân loại có lẽ không còn là thiếu trí thông minh, mà là liệu ý thức có trưởng thành đủ nhanh để theo kịp sức mạnh công nghệ hay không. Một nền văn minh có thể sở hữu những công cụ phi thường, nhưng vẫn bị điều khiển bởi những bản năng rất cổ xưa, sợ hãi, tham lam, quyền lực và chia rẽ. Khi đó, công nghệ không giải phóng con người, nó chỉ khuếch đại chính những gì đang tồn tại bên trong con người. Vì vậy, cuộc cách mạng lớn nhất có thể không phải là cuộc cách mạng của tiền, blockchain, AI hay lượng tử. Nó là cuộc cách mạng trong nhận thức, từ tích lũy sang kiến tạo, từ sở hữu sang kết nối, từ quyền lực sang trách nhiệm, từ trí thông minh sang trí tuệ. Đó cũng là chiều sâu của vật cực tất phản. Khi vật chất đạt đến cực điểm, con người bắt đầu tìm kiếm ý nghĩa. Khi trí thông minh đạt đến cực điểm, con người bắt đầu tìm kiếm trí tuệ. Khi máy móc có thể tính toán gần như mọi thứ, con người buộc phải đối diện với câu hỏi không thể giải quyết bằng tính toán. Sống để làm gì? Có thể USD vẫn giữ vị trí trung tâm trong nhiều thập kỷ. Có thể Bitcoin trở thành một phần quan trọng của hệ thống tiền tệ tương lai. Có thể blockchain trở thành hạ tầng mới của giá trị. Có thể AI và lượng tử mở ra những khả năng vượt xa trí tưởng tượng hiện tại. Lịch sử chưa đưa ra câu trả lời cuối cùng, nhưng một quy luật vẫn không thay đổi. Mọi đế chế đều có chu kỳ, mọi hệ thống đều có giới hạn, mọi hình thái đều biến đổi. Và khi một chu kỳ lớn của nhân loại đang chuyển mình, câu hỏi quan trọng nhất không phải là ai sẽ thống trị thế giới tiếp theo, mà là nhân loại sẽ trở thành ai khi thế giới cũ không còn đủ sức chứa thế giới mới. Có lẽ cuộc chuyển dịch thật sự không phải từ USD sang Bitcoin, từ ngân hàng sang blockchain, từ con người sang AI hay từ máy tính cổ điển sang lượng tử, mà là từ một nền văn minh biết tạo ra sức mạnh sang một nền văn minh đủ tỉnh thức để sử dụng sức mạnh ấy. Tiền đang được viết lại, hạ tầng giá trị đang được tái cấu trúc, trí thông minh đang được nhân tạo hóa, biên giới của tính toán đang được mở rộng. Nhưng thứ cần được cách mạng hóa sau cùng có lẽ không phải là tiền, máy móc hay công nghệ, mà là chính ý thức đã tạo ra tất cả những thứ ấy. Bởi khi ý thức trưởng thành, công nghệ có thể trở thành công cụ của sự sống. Khi ý thức chưa trưởng thành, công nghệ chỉ trở thành sự khuếch đại của bản năng. Và tương lai của nhân loại có lẽ sẽ không được quyết định bởi AI mạnh đến đâu, Bitcoin có giá trị bao nhiêu, blockchain mở rộng đến đâu, hay máy tính lượng tử tính toán nhanh đến mức nào, mà bởi một câu hỏi giản dị nhưng vĩ đại hơn tất cả. Liệu nhân loại có đủ tỉnh thức để xứng đáng với sức mạnh mà chính mình đang tạo ra?